Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 28 tháng 7. Trong bản tin ngày hôm nay, FBNC xin chuyển đến quý vị những tin tức nổi bật sau. Cho rằng chính quyền Tổng thống Joe Biden liên tục làm tổn hại đến lợi ích của mình, Trung Quốc đã đanh thép thiết lập 3 yêu cầu mấu chốt với Hoa Kỳ trong cuộc hội đàm cấp cao mới đây. Trong lúc không ai nhường ai, phía Washington bất ngờ có động thái mềm mỏng hơn khi Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ Lloyd Austin cam kết sẽ xây dựng mối quan hệ ổn định với Bắc Kinh. Bên cạnh màn đấu đá của các ông lớn, khủng hoảng chính trị ở Tunisia cũng đang là tâm điểm khiến giới chức thế giới quan ngại. Liên minh châu Âu đã lên tiếng kêu gọi chính quyền nước này nhanh chóng ổn định tình hình. Chung hoàn cảnh bất ổn chính trị với Tunisia, nhưng tình hình ở Lebanon có phần khả quan hơn khi Thủ tướng đương nhiệm đã bắt đầu thiết lập nội các. Liệu vị lãnh đạo mới này có kế sách gì để đưa quốc gia Trung Đông vượt qua hàng loạt khủng hoảng? Những thông tin đáng chú ý khác. Các nhóm thân Iran với Iraq hoan nghênh việc Mỹ lui binh. Bộ trưởng Quốc phòng Israel thăm Pháp để thảo luận về NSO Iran. NATO sẽ tiếp tục hỗ trợ Afghanistan. Đài Loan gọi Cộng hòa Séc là bạn tốt. Tất cả những diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ được FBNC chuyển đến quý vị trong bản tin ngay sau đây. Cứ ngỡ là nỗ lực cứu vớt mối quan hệ song phương đang bên bờ vực, cuộc hội đàm giữa hai cường quốc Mỹ-Trung mới đây lại kết thúc trong bế tắc và chỉ trích. Cho rằng chính quyền Tổng thống Joe Biden liên tục làm tổn hại đến lợi ích của mình, Trung Quốc đã đanh thép thiết lập 3 yêu cầu mấu chốt với Hoa Kỳ. Trong buổi họp báo hôm 27 tháng 7, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên cho biết, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị đã khẳng định mạnh mẽ lập trường của Bắc Kinh trong cuộc gặp với Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Wendy Sherman. Trong đó, ông Vương đã đưa ra 3 yêu cầu cơ bản đối với Mỹ để đảm bảo đôi bên tôn trọng sự khác biệt của nhau, đồng thời ngăn chặn mối quan hệ song phương này vượt khỏi tầm kiểm soát. Cụ thể, Bắc Kinh yêu cầu Washington không được thách thức, vu cáo, thậm chí là tìm cách phá hoại hệ thống và quỹ đạo hoạt động mà Trung Quốc đang xây dựng. Thứ hai, Hoa Kỳ không được cố tình cản trở, thậm chí là làm gián đoạn quá trình phát triển của Trung Quốc. Thứ ba, Hoa Kỳ không được xâm phạm chủ quyền quốc gia của Trung Quốc hoặc phá hoại sự toàn vẹn lãnh thổ của quốc gia này. Bên cạnh đó, người phát ngôn cũng cho biết chính quyền ông Tập Cận Bình đã đệ trình 2 danh sách cho Mỹ. Cụ thể, một danh sách bao gồm 16 mục yêu cầu Mỹ sửa chữa các chính sách và hành động sai lầm của mình đối với Trung Quốc. Danh sách thứ hai liệt kê các vấn đề chính mà Trung Quốc lo ngại. Hai bên cũng đã trao đổi quan điểm về các vấn đề quốc tế và khu vực như biến đổi khí hậu, vấn đề hạt nhân Iran, tình hình ở bán đảo Triều Tiên, Afghanistan và Myanmar. Trung Quốc đã chỉ rõ rằng sự hợp tác giữa hai nước cần dựa trên sự tin cậy lẫn nhau và cùng có lợi. Nhà Trắng thể hiện sự chân thành của mình trong mối quan hệ song phương này. Washington không thể trông đợi sự hợp tác vô điều kiện từ Bắc Kinh, trong khi liên tục làm tổn hại đến lợi ích của Trung Quốc. Không có gì ngạc nhiên khi Mỹ-Trung bất đồng và đối đầu trong cuộc đàm phán ngoại giao. Tuy nhiên, cả hai bên đều tin rằng cuộc đối thoại vô cùng căng thẳng, có chiều sâu và mang tính xây dựng. Người phát ngôn cũng nhấn mạnh, hai cường quốc cần thống nhất duy trì mối quan hệ, do đó các nhà lãnh đạo hai nước cần có những đối thoại cởi mở và trung thực hơn. Các cuộc đàm phán hôm 26 tháng 7 diễn ra trong bối cảnh mối quan hệ giữa Bắc Kinh và Washington đã trở nên tồi tệ kể từ khi cuộc gặp ngoại giao đầu tiên vào tháng 3 ở Andrews dưới thời chính quyền Tổng thống Joe Biden. Trong cuộc gặp mới đây nhất, hai đại kình địch dường như tỏ ra không ai nhường ai, nhưng có lẽ gần đây phía Washington có nhiều động thái mềm mỏng hơn với Trung Quốc. Trong bài phát biểu ở Singapore, Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ Lloyd Austin đã phần nào xoa dịu nỗi hiềm khích giữa hai bên khi cam kết sẽ xây dựng mối quan hệ ổn định với Bắc Kinh và nỗ lực giải quyết những thách thức chung. Trong bài phát biểu của mình tại Singapore, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Austin đã liệt kê những hành động mà Washington mô tả là gây bất ổn từ phía Bắc Kinh, từ âm mưu thôn tính Đài Loan đến việc phô trương uy lực ở Biển Đông. Tuy nhiên, ông cho rằng hai nước có thể nỗ lực xây dựng mối quan hệ ổn định hơn. Chúng tôi sẽ không nao núng khi lợi ích bị đe dọa, nhưng thực sự Mỹ không mưu cầu tình trạng đối đầu căng thẳng. Vì vậy, tôi xin nói rõ, với tư cách là Bộ trưởng, tôi cam kết theo đuổi mối quan hệ mang tính xây dựng ổn định với Trung Quốc, bao gồm cả việc kết nối với Quân đội Giải phóng Nhân dân. Các cường quốc cần mô hình hóa sự minh bạch và thông tin liên lạc. Vì vậy, Washington hy vọng có thể cùng Bắc Kinh giải quyết những thách thức chung, đặc biệt là mối đe dọa từ biến đổi khí hậu. Kể từ khi nhậm chức, dù đã nhiều lần nỗ lực kết nối nhưng vị Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ vẫn chưa thiết lập được cuộc hội đàm nào với các quan chức cấp cao của Trung Quốc. Trong tuần này, ông Austin sẽ đến thăm Việt Nam và Philippines nhằm liên kết và khẳng định tầm quan trọng của các liên minh. Trong nhiều năm, Mỹ đã đặt Trung Quốc là mối quan tâm hàng đầu trong các chính sách an ninh quốc gia của mình. Chính quyền Tổng thống Joe Biden đã gọi sự cạnh tranh Bắc Kinh là phép thử địa chính trị lớn nhất trong thế kỷ này.
Thế giới những ngày qua không chỉ điên đảo với màn đấu đá của các ông lớn, mà còn quay cuồng trong các cuộc chính biến. Khủng hoảng chính trị ở Tunisia là một tâm điểm khác khiến giới chức thế giới vô cùng quan ngại. Mới đây, Liên minh châu Âu cho biết họ đang theo dõi chặt chẽ các diễn biến ở Tunisia và kêu gọi các bên chính trị tại nước này tôn trọng hiến pháp, thể chế và pháp luật. Trích dẫn từ một tuyên bố của người đứng đầu chính sách đối ngoại EU, Josep Borrell, phát ngôn viên Nabila Masrali tái khẳng định các bên cần phải tôn trọng pháp quyền, dân chủ và quyền cơ bản. Bà cũng cho biết ông Borrell đã nói chuyện với Ngoại trưởng Tunisia Othman Zerari và tiến hành tham vấn với các ngoại trưởng EU. Tunisia phải đối mặt với cuộc khủng hoảng tồi tệ nhất trong một thập kỷ dân chủ sau khi Tổng thống Kais Saied lật đổ chính phủ và đóng băng quốc hội với sự trợ giúp từ quân đội. Động thái này bị các chính đảng, bao gồm cả những người Hồi giáo, tố cáo là một cuộc đảo chính. Cuộc chính biến diễn ra ngay sau khi nước này rơi vào bế tắc chính trị trong cuộc tranh chấp giữa ông Saied và thủ tướng vừa bị cách chức. Cả hai không đạt được thống nhất về một cuộc cải tổ chính phủ. Chung hoàn cảnh bất ổn chính trị với Tunisia, nhưng tình hình ở Lebanon có phần khả quan hơn khi nước này đã có thủ tướng mới và bắt đầu thiết lập nội các. Thủ tướng đương nhiệm Lebanon Nazim Mikati tuyên bố sẽ nhanh chóng thành lập một chính quyền có khả năng thực hiện cải cách cơ cấu. Dựa trên sáng kiến của Pháp và hợp tác xã với xã hội dân sự, nỗ lực này nhằm cứu đất nước ra khỏi tình trạng suy thoái hiện tại. Ông Mikati cũng hứa sẽ khôi phục quan hệ bình thường với các nước Ả Rập, mặc dù ông nhận thức rõ được rào cản trong mối quan hệ cá nhân của mình với Hezbollah và Iran. Được biết, các thủ tướng Lebanon được bổ nhiệm trước ông Nazim Mikati đều thất bại trong việc thành lập một chính phủ độc lập, có khả năng đối phó với các cuộc khủng hoảng của đất nước. Điều này khiến đất nước Trung Đông chìm sâu vào cuộc khủng hoảng kinh tế và tài chính tồi tệ nhất trong lịch sử của mình. Hôm nay, Bộ trưởng Quốc phòng Israel Benny Gantz có cuộc gặp với người đồng cấp Farhan Pali. Truyền thông của Israel cho biết, chuyến đi của ông Gantz sẽ tập trung thảo luận về cuộc khủng hoảng kinh tế đang gia tăng ở nước láng giềng Lebanon và nỗ lực của các cường quốc thế giới nhằm nối lại thỏa thuận hạt nhân với Iran. Jerusalem đang lo ngại Tehran, kẻ thù không đội trời chung của họ, sẽ chế tạo thành công vũ khí nguyên tử, mặc dù Iran đã nhiều lần phủ nhận việc sản xuất loại vũ khí nguy hiểm này. Hôm 26 tháng 7, Bộ trưởng Ngoại giao Pháp cũng cho rằng, việc Iran không quay lại bàn đàm phán đang khiến cơ hội ký kết một thỏa thuận hạt nhân giữa nước này với các cường quốc thế giới trở nên mong manh. Ngoài ra, hai nhà lãnh đạo cũng sẽ bàn về phần mềm gián điệp được bán bởi công ty mạng NSO của Israel. Phần mềm này bị cáo buộc được sử dụng nhằm vào việc nghe lén Tổng thống Pháp. Trước đó, báo cáo cho thấy số điện thoại của ông Emmanuel Macron nằm trong danh sách các mục tiêu có thể đang bị theo dõi bởi Maroc, nơi đã sử dụng phần mềm Pegasus của NSO Group. Nhà lãnh đạo Pháp đã kêu gọi một cuộc điều tra. NSO đã bác bỏ cáo buộc mà công ty này cho là thiếu chứng cứ và khẳng định Pegasus chỉ được sử dụng bởi các tình báo chính phủ và các cơ quan thực thi pháp luật để chống khủng bố và tội phạm. Israel ngay lập tức thành lập một nhóm liên bộ cấp cao để đánh giá các hành vi lạm dụng phần mềm gián điệp có thể xảy ra. Liên quan đến tình hình quân sự ở khu vực Trung Đông, sau khi Mỹ lên kế hoạch chấm dứt vai trò của mình ở Iraq vào cuối năm nay, các lực lượng dân quân ủng hộ Iran hùng mạnh ở Iraq đã thở phào nhẹ nhõm và bày tỏ hoan nghênh động thái này. Trong cuộc đàm phán với Thủ tướng Iraq Mustafa al-Kahimi tại Nhà Trắng, Tổng thống Joe Biden đã tuyên bố sẽ kết thúc sự hiện diện của quân đội nước này tại Iraq. Tuy nhiên, quân đội Washington sẽ tiếp tục đào tạo và hỗ trợ lực lượng Baghdad, bao gồm cả hoạt động hợp tác tình báo. Hôm 27 tháng 7, Conquest Alliance, cánh chính trị của Liên minh bán quân sự ở Hanas al-Sabi của Iraq, vốn do các nhóm quân Iraq thống trị, cho biết họ coi tuyên bố của ông Biden là một bước tích cực để Iraq có được chủ quyền hoàn toàn và hy vọng việc triệt thoái của quân đội Mỹ sẽ sớm thành hiện thực. Trước đó, lực lượng dân quân ủng hộ Iran đã bị cáo buộc là thực hiện khoảng 50 cuộc tấn công bằng tên lửa và máy bay không người lái nhằm chống lại lợi ích của Hoa Kỳ ở Iraq. Việc Washington kết thúc các hoạt động tác chiến là một kết quả mà họ đã mong muốn từ lâu. Trong khi có kế hoạch rút quân tại Iraq, Mỹ cũng sắp hoàn thành việc đưa lực lượng quân đội ra khỏi Afghanistan. Tuy nhiên, Hoa Kỳ và đồng minh NATO vẫn tiếp tục sát cánh cùng quốc gia Trung Á này. Mới đây, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đã điện đàm với Tổng thống Afghanistan Ashraf Ghani và cam kết NATO sẽ tiếp tục hỗ trợ đất nước này chống lại nhóm phiến quân. Đây được xem là động thái trấn an của liên minh quân sự trong bối cảnh Taliban trỗi dậy ngày càng mạnh mẽ và gây áp lực lớn lên chính phủ do Mỹ hậu thuẫn ở Kabul. Ông Stoltenberg đã viết trên tài khoản Twitter rằng, rất vui được nói chuyện với Tổng thống Afghanistan. Tình hình ở Afghanistan vẫn còn là một thách thức lớn và cần một giải pháp đàm phán hòa bình. NATO sẽ tiếp tục hỗ trợ Afghanistan, bao gồm cả trợ cấp tài chính, sự hiện diện dân sự và đào tạo quân sự ở nước ngoài. Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác, với bước phát triển trong ngoại giao quốc tế của Đài Loan,
Mới đây, Đài Bắc đã nhận được khoảng 30.000 liều vaccine ngừa COVID-19 từ Cộng hòa Séc. Lãnh đạo hòn đảo này đã bày tỏ lòng biết ơn và ca ngợi quốc gia trung tâm châu Âu vì dám thực hiện một bước đi có thể chọc giận Trung Quốc. Người đứng đầu chính quyền Đài Bắc Thái Văn Anh khẳng định động thái ngoại giao này cho thấy Đài Loan và Séc không chỉ là những đối tác vững chắc trên con đường tự do và dân chủ, mà còn là những người bạn tốt hoạn nạn có nhau. Năm ngoái, Chủ tịch Thượng viện Séc Miloš Vystrčil đã có chuyến công du chính thức tới hòn đảo, đồng thời công khai ủng hộ chủ quyền của Đài Bắc. Trung Quốc ngay sau đó đã lên tiếng chỉ trích gay gắt hành động này, khẳng định Đài Loan là lãnh thổ đang chờ thống nhất. Nhằm xoa dịu mâu thuẫn với ông lớn châu Á, Tổng thống Séc Miloš Zeman sau đó đã gọi chuyến thăm của cấp dưới là hành động khiêu khích trẻ con. Giống như hầu hết các nước, Cộng hòa Séc không thiết lập quan hệ ngoại giao chính thức với Đài Loan, mặc dù hòn đảo là một nhà đầu tư lớn của nước này. Tuy nhiên, Praha đã quyết định tặng vaccine cho Đài Bắc, nối tiếp hoạt động hỗ trợ mà Litva và Slovakia dành cho hòn đảo. Kể từ khi đại dịch bắt đầu, Đài Loan đã tặng hàng triệu chiếc mặt nạ cho nhiều quốc gia trên thế giới, trong đó có cả Cộng hòa Séc. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Xin cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại trong những bản tin sau.